Dùng một cuộn sợi cỏ để đan dệt nên sự mát lành và lãng mạn riêng cho mùa hè. Toàn bộ thân mũ gồm vài hàng mũi đơn và một hàng hoa văn lặp lại. Cách móc vô cùng đơn giản. Hãy cùng học qua video nhé. Dùng sợi đôi, bắt đầu bằng vòng tròn ma thuật. Đâm kim qua và kéo sợi lên. Móc một mũi bính để làm mũi lên hàng. Mũi lên hàng không tính là một mũi móc. Đâm kim qua vòng tròn và kéo sợi lên. Tiếp tục vòng sợi qua cả hai vòng chỉ trên kim, đây là một mũi đơn. Tiếp tục móc các mũi đơn vào trong vòng tròn. Tổng cộng móc 8 mũi đơn. Móc xong 8 mũi đơn thì kéo đầu sợi chỉ, rút chặt vòng tròn lại. Đâm kim vào chân mũi đơn đầu tiên. Móc một mũi rời. Hàng 2, móc 2 mũi đơn vào mỗi chân mũi, tăng mũi. Chân mũi đầu tiên chính là vị trí vừa móc mũi rời. Đặt đoạn chỉ thừa lên trên kim móc. Vừa móc vừa giấu sợi chỉ thừa vào trong. Hàng thứ 2 tổng cộng có 16 mũi đơn. Các bạn hãy tự hoàn thành đoạn này. Kết thúc hàng bằng mũi rời vào chân mũi đơn đầu tiên. Móc một bính lên hàng để móc hàng thứ 3. Các hàng tiếp theo đều cần mũi rời và bính lên hàng. Tôi sẽ không nhắc lại các bước này nữa. Hàng 3, chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi thứ 2 móc một mũi tăng, 2 mũi đơn chung chân. Mũi tăng nghĩa là trong cùng một chân mũi. Móc vào đó 2 mũi đơn. Công thức là một đơn, một tăng tính là một cụm. Tiếp tục lặp lại tổng cộng 8 cụm. Tôi sẽ thực hiện mẫu thêm một cụm, một mũi đơn. Chân tiếp theo móc một mũi tăng. Đây là cụm thứ 2. Dựa theo quy luật này hãy hoàn thành phần còn lại. Hàng 4, chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi thứ 2 móc một mũi tăng. Chân mũi thứ 3 móc một mũi đơn. Công thức, một đơn, một tăng, một đơn là một cụm. Cách này giúp tản mũi tăng để chóp mũ tròn đều. Lặp lại quy luật này tổng cộng 8 cụm. Tôi sẽ thực hiện mẫu thêm một cụm. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ 2 móc một mũi tăng. Chân thứ 3 móc một mũi đơn. Đây là cụm thứ 2. Theo quy luật này tự hoàn thành các mũi còn lại. Hàng thứ 5. Móc một mũi tăng vào chân mũi đầu tiên. Tiếp theo móc lần lượt 3 mũi đơn. Quy luật là một tăng, 3 đơn tính là một cụm. Lặp lại quy trình này tổng cộng 8 cụm. Thực hiện mẫu một cụm. Chân đầu tiên móc một mũi tăng. Tiếp theo móc lần lượt 3 mũi đơn. Đây là cụm thứ 2. Theo quy luật này tự hoàn thành phần còn lại. HNG thứ 6, trước tiên móc 3 mũi đơn. Chân mũi thứ 4 móc một mũi tăng. Chân mũi thứ 5 móc một mũi đơn. Quy luật, 3 đơn, một tăng, một đơn là một cụm. Lặp lại quy luật này tổng cộng 8 cụm, tiếp tục làm mẫu một cụm. Đầu tiên là 3 mũi đơn. Móc lần lượt từng chân. Móc một mũi tăng. Chân mũi thứ 5 móc một mũi đơn. Đây là cụm thứ 2. Móc tương tự cho đến khi hết hàng. HNG thứ 7, không tăng giảm.
Móc vào mỗi chân mũi một mũi đơn. Tổng cộng hàng này có 48 mũi đơn. Hãy tự hoàn thành hàng này. Hàng 8, vẫn móc không tăng giảm 48 mũi đơn. Hãy tự móc xong hàng này nhé. Hàng thứ 9, chân mũi đầu tiên móc, một mũi tăng. Sau đó móc 5 mũi đơn. Công thức, 1 tăng 5 đơn là một cụm. Lặp lại quy luật này tổng cộng 8 cụm. Hàng này tổng cộng sẽ có 56 mũi. Hãy tự hoàn thành phần này. Hàng 10, trước tiên móc lần lượt 4 mũi đơn. Cụm, 4 đơn, 1 tăng, 2 đơn. Tính là một cụm hoa văn. Lặp lại như vậy tổng cộng 8 cụm. Làm mẫu thêm một cụm. Đầu tiên móc lần lượt 4 mũi đơn. Chân thứ 5 móc một mũi tăng. Tiếp theo là 2 mũi đơn. Cứ lặp lại quy luật đó để móc. Hàng 10 tổng cộng có 64 mũi. Hãy tự hoàn thành nhé. Hàng 11, bắt đầu móc hàng đầu tiên của thân mũ. Bắt đầu móc phần hoa văn. Lên 3 bính đầu tiên. Cùng chân mũi đó, móc thêm một mũi kép đơn. Vòng sợi qua kim, đâm kim kéo sợi lên. Rút sợi qua 2 vòng chỉ đầu tiên. Tiếp tục rút qua 2 vòng chỉ còn lại, ta được một mũi kép đơn. Sau đó móc tiếp 3 bính. Vẫn tại chân mũi đó, móc thêm một mũi kép đơn nữa. Đây gọi là một cụm hoa văn. Tiếp theo bỏ qua 3 chân mũi. Đâm kim vào chân mũi thứ tư. Móc 2 mũi kép đơn chờ, chưa hoàn thành. Vòng sợi, đâm kim kéo sợi lên. Rút sợi qua 2 vòng chỉ đầu tiên. Đây là mũi kép đơn chờ thứ nhất. Cùng chân đó móc thêm một mũi kép đơn chờ nữa. Vòng sợi, đâm kim kéo sợi lên. Rút sợi qua 2 vòng chỉ đầu tiên. Đây là mũi kép đơn chờ thứ hai. Sau đó vòng sợi qua kim. Rút sợi qua cả 3 vòng chỉ trên kim cùng một lúc. Ta được một mũi hạt đậu, mũi chùm. Lên tiếp 3 bính. Cùng chân đó móc thêm một mũi kép đơn. Đây là cụm hoa văn thứ hai, tiếp tục lặp lại cụm hoa văn này. Thực hiện mẫu thêm một lần, cách 3 chân, đâm vào chân thứ tư. Móc 2 mũi kép đơn chờ chung chân. Kéo sợi qua hết 3 vòng chỉ. Tạo thành mũi hạt đậu. Lên 3 bính. Cùng chân đó móc một mũi kép đơn. Đây là cụm hoa văn thứ ba. Tiếp tục lặp lại hoa văn này cho đến hết hàng. Tự hoàn thành vòng này nhé. Kết thúc một vòng. Móc mũi rời vào chân mũi kép đơn đầu tiên. Lên một bính. Để móc hàng tiếp theo của thân mũ. Thân mũ hàng 2, lên một bính. Móc lần lượt 4 mũi đơn tương ứng. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Tiếp theo tại dây xích 3 bính, móc tương ứng vào đó 3 mũi đơn.
Vậy là ta có 4 mũi đơn. Chân tiếp theo móc một mũi tăng. Sau đó móc tiếp lần lượt 5 mũi đơn. Công thức: 4 đơn, 1 tăng, 5 đơn. Tính là một cụm. Tiếp tục lặp lại như thế. Tổng 8 cụm, thực hiện mẫu thêm một cụm. Móc lần lượt 4 mũi đơn. Chân thứ 5 móc một mũi tăng. Kế đến là 5 mũi đơn. Đây là cụm thứ hai. Dựa theo quy luật này, hoàn thành các mũi còn lại. Hàng này tổng cộng sẽ có 88 mũi. Hàng 3, móc không tăng giảm. Mỗi chân mũi móc một mũi đơn. Tổng cộng hàng này có 88 mũi đơn. Tự hoàn thành nhé. Hàng 4, trước tiên móc lần lượt 10 mũi đơn. Xong 10 mũi đơn. Chân mũi thứ 11 móc một mũi tăng. Cụm, 10 đơn, 1 tăng. Lặp lại tổng cộng 8 cụm. Phần này hãy tự thực hiện. Hàng này tổng cộng có 96 mũi. Các hàng tiếp theo từ hàng 5 đến hàng 6 đều móc không tăng giảm 96 mũi đơn mỗi hàng. Tự hoàn thành đoạn này. Hàng 7, lên 3 bính, bắt đầu móc hoa văn. Chân mũi đầu tiên móc một mũi kép đơn. Lên tiếp 3 bính. Vẫn tại chân đó móc thêm một mũi kép đơn nữa. Đây là cụm hoa văn đầu tiên, tiếp theo cách 4 chân mũi. Đâm kim vào chân thứ 5, móc 2 mũi kép đơn chờ, mũi hạt đậu. Mũi thứ nhất. Đây là mũi thứ hai. Vòng sợi rút qua hết 3 vòng chỉ. Tạo thành mũi hạt đậu, sau đó lên 3 bính. Cùng chân móc thêm một mũi kép đơn. Xong một cụm hoa văn, lặp lại cụm hoa văn này. Cách 4 chân mũi. Đâm vào chân thứ 5. Móc cụm hạt đậu 2 kép đơn chờ. Lên 3 bính. Cùng chân móc một mũi kép đơn. Cách 4 chân mũi. Đâm vào chân thứ 5. Móc một mũi hạt đậu. Lên 3 bính, cùng chân móc một mũi kép đơn. Lại cách 4 chân mũi. Móc hoa văn vào chân thứ 5. Theo quy luật này tự hoàn thành vòng này. Kết thúc vòng. Rời mũi vào chân kép đơn đầu tiên. Lên một bính. Hàng 8 đến hàng 12. Móc không tăng giảm 100 mũi đơn mỗi hàng. Phần này tự thực hiện nhé. Hàng thứ 13 tiếp theo. Cách móc tương tự như hàng thứ 7. Hãy tự hoàn thành. Từ hàng 20 đến hàng 24. Móc không tăng giảm 100 mũi đơn mỗi hàng. Tự hoàn thành nhé.
Xong 24 hàng, giờ ta bắt đầu móc hoa văn vành mũ. Vành mũ hàng 1. Lên 3 bính. Cùng chân móc một mũi kép đơn. Lên 3 bính. Cùng chân móc thêm một mũi kép đơn. Đây là cụm hoa văn thứ nhất, tiếp theo cách 3 chân mũi. Đâm kim vào chân thứ tư, móc một mũi hạt đậu. Lên 3 bính. Cùng chân móc thêm một mũi kép đơn. Đây là cụm hoa văn thứ hai, tiếp tục lặp lại quy luật. Cách 3 chân, đâm vào chân thứ tư. Móc một mũi hạt đậu. Lên 3 bính, cùng chân đó. Móc thêm một mũi kép đơn. Cứ theo quy luật như vậy. Cách 3 chân móc một cụm hoa văn. Tự hoàn thành vòng này. Vòng này tổng cộng có 24 cụm hoa văn. Hàng thứ 2 đến hàng thứ 6 tiếp theo. Móc không tăng giảm 120 mũi đơn mỗi hàng. Hãy tự hoàn thành đoạn này. Hàng 7, bắt đầu móc hoa văn. Cứ cách 3 chân mũi móc một cụm hoa văn. Tự hoàn thành nhé. Từ hàng 8 đến hàng 12, móc không tăng giảm 150 mũi đơn mỗi hàng. Hàng thứ 7 tiếp theo, đoạn lặp lại, cách móc giống hệt hàng 1 của vành mũ. Móc một vòng hoa văn. Tự hoàn thành đoạn này. Hàng 8 đến hàng 12. Móc không tăng giảm toàn bộ mũi đơn. Hãy tự hoàn thành. Hàng 13, lên 2 bính. Tại chân mũi đầu tiên, móc cụm 4 mũi nửa kép chờ, chưa hoàn thành. Vòng sợi, đâm kim kéo sợi lên. Đây là mũi thứ nhất. Vòng sợi, đâm kim kéo sợi lên. Đây là mũi thứ hai. Mũi thứ ba. Mũi thứ tư. Sau đó vòng sợi kéo qua toàn bộ các vòng, chỉ trên kim. Bỏ qua 2 chân mũi. Rời mũi vào chân tiếp theo. Ta được một cụm hoa văn viền, giò nhỏ, tiếp tục lặp lại như vậy. Làm mẫu lại lần nữa, lên 2 bính. Trong cùng chân mũi đó, móc cụm 4 mũi nửa kép chờ. Kéo sợi qua toàn bộ vòng chỉ trên kim. Cách 2 chân, rời mũi vào chân tiếp theo. Đây là cụm hoa văn viền thứ hai. Phần còn lại các bạn tự hoàn thành. Kết thúc móc một bính. Cắt chỉ và giấu sợi thừa. Cuối cùng thêm duy băng vào. Thắt nơ xinh xắn là chiếc mũ đã hoàn thành rồi.